Bonjour, lundi 9 mai 2022. Les nationalités. Document, page 14. Demandez la nationalité. Quelle est votre nationalité? Je suis vietnamien. Je suis vietnamienne. Quelle est sa nationalité? Il est vietnamien. Elle est vietnamienne. Quelle est ta nationalité? Je suis vietnamien. Je suis vietnamienne. Les noms de pays. Le Vietnam. Le Laos. Le Cambodge. Le Brésil. Le Canada. Le Portugal. Le Japon. Le Danemark. Le Maroc. Le Mexique. Ce sont les noms de pays au masculin. Đó là những cái danh từ tên nước giống đực. Maintenant, voici les noms de pays au féminin. Đây là những cái tên nước giống cái. La Corée, la France, l'Angleterre, la Grande-Bretagne. L'Angleterre và Grande-Bretagne là nước Anh. La Pologne, l'Irlande, la Hollande, la Thaïlande, la Finlande, la Chine, l'Allemagne, l'Espagne, nước Tây Ban Nha, la Grèce, la Belgique, nước Bỉ, la Suisse, la Russie, nước Nga. Những cái mẫu câu chúng ta phải học với tên nước. Thì để hỏi là bạn ở đâu thì người ta hỏi là où habitez-vous? Thì chúng ta trả lời j'habite au Vietnam. Hoặc là người ta hỏi bạn sanh ở đâu? Vous êtes né où? Thì mình trả lời je suis né au Vietnam. Ở ngoài tên nước giống cái đó, làm đầu bằng chữ la, tên nước giống cái. Thì chẳng hạn người ta hỏi là où allez-vous? Bạn đi đâu? Thì chúng ta trả lời je vais en France. Tôi đi Pháp. Répétez. Je vais en France. Je vais en Thaïlande. Tôi đi Thái. Còn tên nước giống đực thì chúng ta sẽ dùng cái từ ô đi với từ ô số nhiều. Cái nó đi với lại tên nước số nhiều. Chẳng hạn như câu hỏi Vi où vas-tu? Thì Vi trả lời je vais aux États-Unis. Où allez-vous? Je vais aux États-Unis. Nói tóm lại, tên nước giống đực dùng với từ A thì đây là dùng chữ ô. Ví dụ như là j'habite au Vietnam. Je vais au Vietnam. Je suis né au Vietnam. Còn tên nước giống cái thì em dùng với từ en. Ví dụ tôi ở Pháp thì em nói j'habite en France. Tôi đi Pháp, je vais en France.
cô ấy sinh ở Pháp. Elle est née en France. Với tên nước giống số nhiều thì chúng ta dùng cái giới từ ô, viết là AIX. Ví dụ tôi đi Mỹ thì Vi sẽ nói je vais aux États-Unis. Anh ta ở Mỹ thì Vi nói il habite aux États-Unis. Anh chị ta đi, chị ấy sinh ở Mỹ, người ta nói elle est née aux États-Unis. Elle est née aux États-Unis. Thì chúng ta đã làm xong cái cột 1 của trang 14. Cô sang cột 2, chúng ta có cái kỹ năng biết dùng tính từ quốc tịch giống đực và tính từ chỉ quốc tịch giống cái. Chúng ta phải học thuộc cái đuôi. Thứ nhất là cái đuôi ia, chuyển qua giống cái là ien. Đọc lại một lần nữa, ia, ien. Il est vietnamien, elle est vietnamienne. Il est laotien, elle est laotienne. Il est cambodgien, elle est cambodgienne. Il est brésilien, elle est brésilienne. Il est canadien, elle est canadienne. Il est coréen, lưu ý đọc là O-E-N, đọc đến số 1. Il est coréen, elle est coréenne. Cái đuôi thứ hai chúng ta có tính từ quốc tịch, viết là AIS, đọc là E. Thì những cái đọc là ES. Ta đọc bài il est français, elle est française. Il est anglais, elle est anglaise. Il est polonais, elle est polonaise. Il est irlandais, elle est irlandaise. Il est hollandais, elle est hollandaise. Il est portugais, elle est portugaise. Il est japonais, elle est japonaise. Il est thaïlandais, elle est thaïlandaise. Cái đuôi tiếp theo là cái đuôi OA, OIS, em đọc là OA. Và những cái em đọc là OAS. Đọc theo bài. Il est finnois, elle est finnoise. Il est danois, elle est danoise. Il est chinois, anh ta là người Trung Quốc, elle est chinoise. Cái đuôi A viết là AIN, đọc là A, đọc giống số 1 á. Giống đực là A. Và giống cái là cái đuôi N. Ví dụ il est marocain, elle est marocaine. Il est mexicain, elle est mexicaine. Il est américain, elle est américaine. Và nếu tên nước, tính từ tên nước mà ta thấy phụ âm kết thúc bằng phụ âm thì chúng ta sẽ có là thêm ơ vào. Ví dụ như là allemand kết thúc bằng cái phụ âm D thì những cái thêm ơ vào, ta đọc allemand, allemande. Espagnol, espagnol. Một cái vài trường hợp đặc biệt, ví dụ như là anh ta là người Hy Lạp, il est grec, thì những cái viết khác nhưng mà đọc giống elle est grecque. Il est grec, elle est grecque. Il est belge, những được có ơ thì giống cái cũng vậy thôi, cũng có ơ.
không thêm bất gì. Đọc lại il est belge, elle est belge. Il est suisse, anh ta là người Thụy Sĩ. Il est suisse, elle est suisse. Anh ta là người Nga. Il est russe, elle est russe. Đúc kết lại cô dặn dò cái gì? Về tên nước nom de pays thì chúng ta có tên nước phải có mạo từ. Và tên nước có mạo từ lơ là tên nước những đực. Tên nước có mạo từ la là tên nước giống cái. Và tên nước có mạo từ lê là tên nước số nhiều. Để chúng ta học những cái kỹ năng gì về tính từ chỉ quốc tịch. Chúng ta có cái đuôi giống đực là ia, chúng ta đổi qua là ien. Chúng ta có cái đuôi e thì chúng ta đổi qua là es. Chúng ta có cái đuôi oa thì chúng ta đổi qua là oas. Còn mà nếu mà tên nước có phụ âm thì ta thêm ơ. Nếu tên nước đã có chữ ơ rồi thì được cái như nhau. Allez, au revoir.